Xin kính chào quý vị và các bạn, HL hân hạnh gửi đến quý vị những thông tin mới nhất vừa được cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi. Nhắc đến Táo Quân, hình ảnh Ngọc Hoàng uy nghiêm nhưng thâm thúy, dí dỏm đã trở thành ký ức quen thuộc của nhiều thế hệ khán giả truyền hình. Vai diễn này gắn liền với tên tuổi nghệ sĩ nhân dân Quốc Khánh suốt hơn 2 thập kỷ phát sóng. Thế nhưng, ít người biết rằng người đầu tiên khoác lên mình chiếc áo Ngọc Hoàng trong Táo Quân lại là nghệ sĩ nhân dân Quốc Trượng, một nghệ sĩ chèo tài hoa với nền tảng nghệ thuật vững chắc. Năm 2003, Táo Quân lần đầu ra mắt khán giả trong khuôn khổ chương trình Gặp Nhau Cuối Năm. Khi ấy, nghệ sĩ nhân dân Quốc Trượng đảm nhận vai Ngọc Hoàng với tạo hình mái tóc dài bạch kim, bộ râu rậm và phong thái nghiêm cẩn nhưng không kém phần hài hước. Đồng hành cùng ông là cặp nam Tào Bắc đầu do Xuân Bắc và Công Lý thể hiện, tạo nên những mảng miếng duyên dáng, đặt nền móng cho thành công của chương trình sau này. Sinh năm 1966 tại Quế Võ, Bắc Ninh, nghệ sĩ nhân dân Quốc Trượng vốn là gương mặt quen thuộc trên các sân khấu chèo. Trước khi đến với Táo Quân, ông đã được khán giả yêu mến qua nhiều vai hề chèo với lối diễn tự nhiên, dí dỏm và đầy duyên dáng. Chèo không chỉ là sở trường mà còn là cái gốc nuôi dưỡng phong cách nghệ thuật của nam nghệ sĩ suốt nhiều năm. Không chỉ thành công trên sân khấu, nghệ sĩ nhân dân Quốc Trượng còn ghi dấu ấn ở vai trò quản lý. Năm 2007, ông giữ chức Phó trưởng đoàn nghệ thuật Tổng cục Hậu cần. Đến năm 2010, ông đảm nhiệm vị trí Phó Giám đốc rồi Giám đốc Nhà hát chèo Quân đội, hiện mang quân hàm đại tá. Từ khi chuyển sang công tác quản lý, ông ít xuất hiện trên sân khấu hơn, nhưng tình yêu dành cho nghệ thuật chưa bao giờ vơi cạn. Ở tuổi 60, nghệ sĩ nhân dân Quốc Trượng có cuộc sống viên mãn bên gia đình nhỏ hạnh phúc. Ông có cuộc hôn nhân bền chặt với nghệ sĩ chèo Lâm Thanh, người vợ kém ông 13 tuổi, hiện là trưởng đoàn diễn 2 của nhà hát. Sau hơn 20 năm gắn bó, họ có với nhau 2 người con đủ nếp đủ tẻ. Nghỉ hưu vào cuối năm 2024, nghệ sĩ nhân dân Quốc Trượng tận hưởng cuộc sống yên bình nhưng vẫn tích cực tham gia các hoạt động nghệ thuật, làm giám khảo và dõi theo từng bước phát triển của sân khấu truyền thống. Dù không còn thường xuyên đứng trên sàn diễn, ông vẫn xúc động khi được khán giả nhắc đến với danh xưng Ngọc Hoàng đầu tiên của Táo Quân, một dấu ấn đặc biệt trong sự nghiệp và cũng là niềm tự hào của người nghệ sĩ đã chọn đời gắn bó với nghệ thuật dân tộc. Những ngày gần đây, thông tin Á hậu Phương Nhi chuẩn bị lên xe hoa cùng doanh nhân Minh Hoàng đã thu hút sự quan tâm lớn từ công chúng. Cặp đôi đều còn khá trẻ, Phương Nhi 24 tuổi và Minh Hoàng 26 tuổi, nhưng câu chuyện tình cảm kín tiếng cùng những hình ảnh được cho là thiệp cưới hoặc ảnh cưới bất ngờ lan truyền trên mạng xã hội đã nhanh chóng trở thành chủ đề bàn luận sôi nổi trên nhiều diễn đàn. Trước đó, vào tháng 1 năm 2025, Phương Nhi và Minh Hoàng đã tổ chức lễ ăn hỏi riêng tư tại Hà Nội với sự tham dự của gia đình hai bên. Kể từ thời điểm này, Á hậu gần như rút khỏi các hoạt động giải trí, không còn xuất hiện thường xuyên tại các sự kiện hay chương trình nghệ thuật. Thỉnh thoảng, cô được bắt gặp đồng hành cùng gia đình chồng trong một số dịp quan trọng. Gần đây nhất, vào đầu tháng 12 năm 2025, Phương Nhi gây chú ý khi xuất hiện trên thảm đỏ một sự kiện trong trang phục áo dài cách điệu, giữ vẻ đẹp nền nã, kín đáo đúng với phong cách quen thuộc của cô. Nguyễn Phương Nhi sinh ra và lớn lên tại Thanh Hóa, sở hữu chiều cao 1,7 m cùng số đo 3 vòng 80, 57, 88 cm. Cô ghi dấu ấn mạnh mẽ khi giành danh hiệu Á hậu 2 tại cuộc thi Miss World Việt Nam 2022, tổ chức tại Gia Lai, Bình Định cũ. Ngay từ khi đăng quang, Phương Nhi đã được đánh giá là một trong những người đẹp có gương mặt hài hòa, thần thái trong trẻo và đặc biệt là nền tảng học vấn ấn tượng. Trước khi bước chân vào showbiz, Phương Nhi từng là học sinh xuất sắc của trường Trung học phổ thông Hàm Rồng, nhiều năm liền nằm trong đội tuyển tiếng Anh. Hiện cô theo học chuyên ngành luật thương mại quốc tế tại Đại học Luật Hà Nội. Năm 2023, người đẹp đại diện Việt Nam tham dự Miss International tại Nhật Bản và lọt vào top 15 chung cuộc. Sau cuộc thi quốc tế, Phương Nhi dần chọn lối sống kín tiếng, hạn chế xuất hiện trước truyền thông và sử dụng mạng xã hội. Quyết định này càng khiến công chúng tò mò và dành nhiều sự quan tâm hơn khi thông tin về đám cưới sắp tới của cô được lan truyền rộng rãi.